Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với video review sinh tồn. Nếu các bạn thấy hay thì ủng hộ cho mình một like, một lượt đăng ký kênh và nhớ bật chuông để nhận thông báo khi mình ra video mới nhé. Giờ thì chuẩn bị sẵn đồ ăn và xem thôi nào. Trời ạ, mau xem đây là ai, cựu siêu sao NBA, Shaquille O'Neal. Đây chắc chắn là cuộc phiêu lưu sinh tồn vui nhộn nhất từ trước tới nay. O'Neal từng thi đấu 19 mùa giải NBA, ghi được hơn 28.000 điểm. Anh còn giành cả chức vô địch thế giới. Một cầu thủ thống trị như thế này, khi đi cùng Bear sẽ tạo ra những tình huống thế nào ngoài hoang dã? Cả hai ngồi trực thăng hạ xuống một hồ nước, ngay sau đó họ sẽ nhảy xuống từ trên cao. Thân hình khổng lồ của O'Neal như quả núi rơi xuống, anh lao thẳng xuống hồ. Bùn dưới đáy hồ bị cuốn tung lên, tạo thành từng vòng xoáy như bánh donut lên bờ. O'Neal nhìn vào ống kính, nói rằng mình là con cháu nhà binh, còn khoe mình là chiến binh bóng tối. Nhưng ngay sau đó, anh như một con tê giác khổng lồ, lao bừa trong rừng. Vật cản nào chắn trước mặt đều bị anh nghiền nát. Anh còn trêu Bear vì phải vòng qua mấy chiếc lá. Rất nhanh, họ đã đến dưới chân vách núi. Lúc này O'Neal liền sững sờ, bởi Bear nói với anh rằng chúng ta phải leo qua đó. Nhìn vách đá cao ngất, trong lòng O'Neal run rẩy. Nhưng để che giấu nỗi sợ, anh liền giải thích với Bear, mình trước đây hay úp rổ, thậm chí còn làm vỡ mấy cái bảng rổ, thế nên bây giờ vai bị di chứng, không thể dùng sức mạnh, hễ cố sức là đau liền ngã. Tiếc là Bear chẳng tin chút nào, bắt anh bắn móc câu. O'Neal nghĩ chuyện nhỏ thôi. Nhưng một giây sau, quả là một cú ném trượt thảm hại. Bear quyết định làm mẫu cách dùng súng bắn móc. Quả nhiên trúng ngay lần đầu. Tiếp đó, Bear thoăn thoắt leo dọc sợi dây lên trên. Đến lượt O'Neal, anh rõ ràng chùn bước, còn thú nhận rằng mình mắc chứng sợ độ cao. Nếu Bear mà có thể lái xe tải kéo anh ấy lên thì tốt biết mấy. Bear đành bất lực, phải kéo dây lôi anh lên. Rõ ràng công việc tốn sức này không phải sở trường của O'Neal nặng 300 cân. Anh chỉ biết nắm chặt sợi dây, gắng gượng leo. Lúc này, trong lòng O'Neal chỉ muốn khóc, mà chẳng khóc nổi. Đành vừa lẩm bẩm chửi thề vừa leo lên. Sau đó, cả hai tìm một chỗ để nghỉ ngơi trước. O'Neal lúc này mệt đến mức nghẹn ngào. Anh kể mình từ nhỏ đã nghèo khó, 18 tuổi đã gánh vác cả gia đình. Trước 20 tuổi anh đã kiếm được số tiền đầu tiên, 40 triệu đô la, khiến Bear phải ganh tị một lúc lâu. Khoe khoang xong, lại phải bắt tay vào việc. Hai người tiếp tục lên đường. Bất chợt Bear như phát hiện điều gì đó, anh liền cúi xuống nhặt lên. O'Neal tiến lại hỏi đó là gì. Bear hớn hở nói, đây là bữa tối của chúng ta. Một cái nhau thai hoang. Nghe xong, trong lòng O'Neal như sóng gió cuồn cuộn, suýt nữa bật lời chửi thề. Trời dần tối lại, Bear quyết định dựng trại nghỉ đêm. Anh còn ném lá cây lên đầu, cái đầu to của O'Neal, còn O'Neal bị quấn kín toàn thân trong lá cây. Anh cảm thấy mình chẳng khác gì một cây thông Noel khổng lồ. Bear nói với O'Neal, tối nay chúng ta sẽ ngủ trong lá cây, vừa chống thấm vừa giữ ấm. Tiếp đó là nhóm lửa nấu ăn. Chỉ thấy Bear nhanh chóng tìm được vài vật liệu mồi lửa, rồi bảo O'Neal thử nhóm lửa. Có lẽ đây là lần đầu tiên O'Neal sống trong rừng. Khi lửa bén, anh vui mừng giơ tay reo hò, nhưng ngay lúc đó Bear lôi từ trong ba lô ra một cục thứ gì đó đầy thịt, đó là nhau thai của một con nai nhỏ. Bear cuối cùng cũng định cho anh nếm thử. O'Neal đứng bên chỉ biết ngỡ ngàng. Anh hỏi, thứ này không cần rửa nước sao? Bear đáp lại, cậu có muốn đi tiểu không? Vì nước tiểu là chất tẩy rửa tốt nhất. O'Neal chỉ biết cười ngượng ngùng, đành bất lực lấy bình nước nhỏ của mình ra để rửa sơ qua. Nhìn nhau thai đã rửa xong, Bear nuốt nước bọt ừng ực, điều này khiến O'Neal nhăn mặt cau mày. Sau đó, dưới bàn tay xào nấu một miếng bít tết thơm phức nhanh chóng ra lò. Bear không kìm được, nếm thử ngay một miếng. Anh ta nói đây đúng là mỹ vị nhân gian, rồi xé một miếng đưa cho O'Neal. O'Neal nhìn miếng thịt trong tay, chần chừ mãi, nhưng cuối cùng cũng bỏ vào miệng. Thế nhưng ngay giây sau, anh ra hiệu quay phim quay lưng mình, rồi nhổ phát miếng thịt ra. Miệng vẫn giả vờ khen ngon. Tội nghiệp Bear lại tin thật. Anh còn đưa thêm cho O'Neal một kết quả. O'Neal lại len lén vứt đi lần nữa, như thể chưa có chuyện gì xảy ra. Quả không hổ danh là vua diễn kịch NBA, cú giả vờ này hoàn hảo đánh lừa Bear. Đêm xuống, Bear nằm bên cạnh O'Neal đã ngủ say, còn O'Neal thì mở to mắt, chẳng tài nào ngủ nổi. Anh thậm chí còn sờ ra một cái xương dưới mông. Nghe tiếng sói tru vang vọng xung quanh, O'Neal căng thẳng tột độ. Đêm ấy anh gần như không chợp mắt. Sáng hôm sau, Bear dậy từ rất sớm, rồi gọi O'Neal đang ngủ say dậy. Sau một đêm nghỉ ngơi, O'Neal tràn đầy sức sống. Anh gầm lên báo cho thú rừng quanh đó, cá mập khổng lồ đã tỉnh dậy rồi. Sau đó, hai người thu dọn đồ rồi tiếp tục lên đường. Nhờ kinh nghiệm hôm qua, O'Neal tràn đầy tự tin. Nhưng chỉ giây sau anh lại sững sờ. Trước mặt là một vách núi dốc cao 20 mét, giờ họ buộc phải trèo xuống.
Khi O'Neil lần theo dây leo xuống, bất ngờ xảy ra, may thay, nguy hiểm trôi qua an toàn. Dưới sự giúp đỡ của Bear, O'Neil ôm lấy thân cây trượt xuống chân vách. Giờ đến lượt Bear xuống núi, trông rõ ràng nhẹ nhàng hơn nhiều. Khi Bear chạm đến chân núi, O'Neil còn chu đáo dùng vai mình đỡ lấy anh ta. Bear cười vui vẻ như một đứa trẻ. Tiếp đó O'Neil còn ôm anh một cái đầy tình cảm. Sau đó hai người tiếp tục len lỏi trong rừng. Cuối cùng họ cũng thoát khỏi rừng rậm và đến được một con đường nhựa. Thấy được dấu hiệu của văn minh, O'Neil phấn khích hôn chùn chụt mặt đường nhựa. Đúng lúc đó, phía trước có một chiếc xe chở gỗ chạy tới. Hai người leo lên xe, rồi cùng nhau khen ngợi đối phương. Cuối cùng, trong nụ hôn của O'Neil, họ khép lại hành trình lần này. Người phụ nữ đang tập yoga là Kate Hudson. Cô từng tham gia nhiều phim hài lãng mạn với doanh thu phòng vé lên tới 500 triệu US và khi mới 19 tuổi đã giành quả cầu vàng và được đề cử Oscar, nhưng rồi bất ngờ vang lên tiếng trực thăng. Nụ cười của cô dần đông cứng lại. Bất ngờ Bear từ trên trời đáp xuống. Bear hỏi, có bất ngờ không, có vui không? Bước đầu tiên của chuyến đi là dùng dây thừng để từ trên cáp treo tụt xuống mặt đất. Khi Bear từ từ thả dây, Kate hét lên kinh hãi ở độ cao 50 mét. Đến khi cô an toàn xuống đất, Bear cũng nhanh chóng tụt dây xuống theo. Tiếp đó họ phải hoàn thành trong 2 ngày hành trình băng qua dãy núi Dolomites. Đầu tiên họ phải băng qua núi tuyết, nơi tuyết dày có thể chôn lấp cả người. May mà Kate giữ được phong độ tốt, trên đường còn trò chuyện cười nói cùng Bear, nhưng đi cùng người đàn ông chinh phục thiên nhiên, tất nhiên phải đối mặt với sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Chẳng mấy chốc họ đến một vách núi dựng đứng. Bear muốn dẫn Kate leo núi bằng tay không. Độ dốc này với Bear chẳng khác gì đi trên mặt đất bằng. Anh nhanh chóng leo lên vách đá, rồi dùng dây kéo Kate theo, để cô bám theo dấu chân mình mà leo lên. Nhưng thực tế chỉ việc đi bộ đã khiến Kate kiệt sức, chưa kể còn phải vác chiếc ba lô to bằng nửa người, khiến cô vô cùng chật vật. Dù trên mặt vẫn nở nụ cười, nhưng trong lòng đã mệt mỏi đến mức hoài nghi cuộc đời. Cuối cùng cũng run rẩy leo lên được đỉnh núi. Như một phần thưởng, Bear lấy ra một bình sô cô la nóng và một gói hạt khô, chia cho Kate. Kate liền cho ngay vào miệng. Xem ra Bear cũng là người biết thương hoa tiếc ngọc, ít ra không bắt khách mời nữ ăn côn trùng hay rễ cây ngoài đất. Bear sẽ dẫn Kate, người bị chứng sợ không gian hẹp, vượt qua đường hầm tối đen. Anh an ủi Kate rằng chỉ dài khoảng 40 đến 50 mét nhưng lại lén làm mặt quỷ sau lưng cô. Cho nên các cô gái đừng quá tin lời đàn ông nhé. Cuối cùng họ đến một cửa hang hẹp, cửa đã bị tuyết che lấp một nửa. Bear nhanh nhẹn chui vào trước, Kate cũng lập tức đi theo, băng qua đoạn hẹp. Họ thuận lợi vào trong đường hầm. Bên trong tối đen không thấy nổi ngón tay, cả hai chỉ có thể dùng đèn pin mà đi tiếp. Trong đường hầm có nhiều căn phòng nhỏ, âm u và kỳ dị, giống hệt trong phim, như thể ma quỷ có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Đi càng sâu vào bên trong, họ phát hiện kết cấu bên trong vô cùng phức tạp, như một mê cung. Lúc này Kate chỉ muốn nhanh chóng thoát ra, nhưng dưới sự chỉ huy sáng suốt của Bear lại bị lạc đường. Nếu là tôi, chắc sẽ nghĩ mình bị ma dẫn lối rồi. May mà Bear kinh nghiệm dày dạn, anh dùng chất lỏng trong gậy dạ quang đánh dấu dưới đất, giúp cả hai tiếp tục tiến lên an toàn. Nhưng khi đang tìm lối ra, Bear phát hiện vài con chim bồ câu trong một căn phòng nhỏ. Trên đời này không có gì Bear không ăn được. Khi nhìn thấy lũ chim bồ câu, đôi mắt anh lại sáng rực lên. Anh bảo Kate vào bên trong lùa chim, còn mình thì lấy vải che kín lối ra. Quả không hổ là kẻ đứng đầu chuỗi thức ăn, bất kỳ loài vật nào gặp phải anh đều coi như xui xẻo 8 kiếp. Bear trực tiếp vặn gãy cổ nó. Chắc hẳn con chim đến chết cũng không hiểu mình đã làm sai điều gì. Cuối cùng họ cũng tìm thấy lối ra, tưởng rằng ánh sáng hy vọng đã ngay trước mắt. Nhưng khi vạch hàng rào sắt nhìn ra, thì phía trước lại là vách đá trăm mét. Dĩ nhiên khó khăn này chẳng làm khó được Bear. Anh liền gọi người bạn đồng hành quen thuộc là sợi dây thừng, chuẩn bị dẫn Kate đu dây xuống dưới. Kate tựa vào vách đá, sắc mặt dần nghiêm trọng, tỏa ra khí tức đầy hối hận. Khi nghe nói phải hai người cùng xuống, Kate bắt đầu nghi ngờ khả năng của anh dây, nhưng giờ chỉ còn biết cầu trời phù hộ. Vách núi gồ ghề hiểm trở, tuyết phủ đầy lối. Bear dẫn theo Kate hét ầm ĩ mà từ từ xuống núi. Cuối cùng cũng xuống đến chân vách. Kate miệng thì nói kích thích thật, nhưng tôi biết cô ấy chắc cả đời chẳng muốn thử lại nữa. Lúc này mặt trời dần lặn, nhiệt độ cũng càng lúc càng giảm. Hai người tìm được một chỗ khá bằng phẳng ở lưng chừng núi, chuẩn bị dựng trại. Nói thật chứ, Bear dẫn Kate dựng trại ở đây cũng chẳng dễ dàng gì. Người ta thì cắm trại bằng lều, có đồ ăn ngon và ghế ngồi, còn Bear thì lấy dây buộc 2 tấm áo choàng, kéo căng giữa mấy thân cây, rồi chặt thêm vài cành cây trải xuống đất. Nằm lên thử thôi, tôi đã thấy ê ẩm thay cho họ rồi. Tiếp đó đến giờ ăn tối, Bear chuẩn bị nhóm lửa nấu ăn. Có phụ nữ ở đây nên chắc chắn anh không thể để cô ấy ăn sống chim bồ câu, nhưng mà không ăn chút đồ sống thì sao gọi là sinh tồn hoang dã, vẫn phải ăn lấy lệ. Đúng lúc dưới đất có tổ kiến, Bear liền túm mấy con, bóp nát rồi bỏ vào miệng. Hương vị quen thuộc. Kate cũng tượng trưng ăn 2 con. Lập tức cảm giác cổ họng như có kiến bò. Trong sinh tồn hoang dã tất nhiên không thể có bật lửa. Đã đến lúc thể hiện kỹ năng thực sự rồi. Bear lấy ra viên nhặt được trong đường hầm khi nãy,
rồi đổ thuốc súng bên trong ra, dùng ma sát tạo tia lửa để châm thuốc súng. Có lửa rồi thì đến lượt con bồ câu. Bear lập tức biểu diễn màn vặt lông tay trần, vài động tác đã có miếng thịt xiên, rồi bắt đầu nướng trên cành cây. Đây chắc là lần tôi thấy Bear ăn thịt một cách tao nhã nhất. Qua màn hình thôi mà tôi cũng muốn rắc thêm ít thì là. Khi màn đêm buông xuống, hai người trêu nhau bằng vài câu tán tỉnh mộc mạc, rồi ngon lành chìm vào giấc ngủ. Hôm sau mắt Kết bị sưng húp. Không phải ai cũng ngủ ngon trong hoàn cảnh này, không sưng mới lạ. Nhưng đã là minh tinh thì vẫn phải giữ hình tượng, dù áp lực thần tượng có nặng nề đến đâu. Bear nhanh chóng đi lấy một túi máu gà, đắp cho Kết giảm sưng, thu dọn hành lý rồi tiếp tục lên đường. Tuyết trên núi đã đóng băng. Con đường vô cùng nguy hiểm, Bear dìu Kết tiến về phía trước. Khi họ băng qua lớp băng, vượt dòng suối đến thượng nguồn thác nước, thì cảnh sắc trước mắt thật tuyệt đẹp, nhưng vực sâu dưới chân lại càng đáng sợ. Dưới thác chính là điểm kết thúc. Kết cũng sắp đối mặt thử thách cuối cùng, một nhiệm vụ gian nan, đó là đu dây thẳng xuống đáy thác. Bear đẩy một khúc gỗ khô xuống dưới, vài giây sau vọng lại tiếng ầm ầm. Kết tưởng tượng đó chính là tiếng người rơi xuống. Cô run rẩy ngồi bệt xuống vách đá. Lúc này anh dây lại xuất hiện, nhưng vẫn bị Kết nghi ngờ. Bear buộc dây vào một cái cây, mà rễ còn lộ cả ra ngoài, khiến Kết lại thêm phần sợ hãi, cứ chần chừ không dám đi. Nhưng Bear thì nhanh chóng xuống đáy thác. Anh kéo sợi dây của Kết, cô đành miễn cưỡng tự mình từ từ tụt xuống. Từ độ cao gần 100 mét, Kết vừa sợ vừa lẩm bẩm chửi thề, cuối cùng cũng thuận lợi xuống được đáy vách. Và rồi, hãy vỗ tay cho màn diễn xuất của anh dây nào. Rốt cuộc là cuộc phiêu lưu thế nào mới khiến cô gái này vui đến vậy? Đây chính là vương quốc hoang dã thảo nguyên Nam Phi. Nơi đây có những con báo săn thần tốc và những loài rắn độc xuất quỷ nhập thần. Đến cả kẻ đứng đầu chuỗi thức ăn như Bear cũng phải cúi mình cẩn trọng, chỉ cần sơ sẩy là trở thành mồi ngon cho dã thú. Hôm nay, Bear sẽ dẫn vũ công băng qua thảo nguyên đầy rẫy hiểm nguy này. Một cảnh vật bất ngờ khiến thú dữ bỏ chạy, sau đó họ tiếp tục tiến về phía trước, rồi bắt gặp một cặp voi đang hẹn hò. Bear và Julian dừng lại, trở thành bóng đèn bất đắc dĩ. Có người ngoài, bầy voi liền tỏ ra ngượng ngập, đừng tưởng chúng nặng nề, một khi chạy thì tốc độ có thể đạt tới 48 km/h. Chọc giận chúng thì kết cục chỉ có bị dẫm nát. Bear đành đưa Julian rút lui trong thất vọng. Bên đường, họ phát hiện một đống phân voi còn nóng hổi. Bear hào hứng bốc lên ngay, trên đó còn vương lá cây xanh. Anh bảo Julian vắt lá để lấy nước vào bình. Thế là một ly sinh tố phân voi tươi mới ra lò. Bầy voi từ xa nhìn sang mà choáng váng, không ngờ loài người lại dòm ngó. Đến cả phân của chúng. Bear tinh nghịch còn dí phân vào mặt Julian. Qua màn hình tôi cũng ngửi thấy mùi rồi, đường đi ngày càng gập ghềnh. Xe địa hình không thể tiếp tục. Bear và Julian đành cuốc bộ, băng qua vách đá, leo lên đỉnh núi, muốn sang được bờ bên kia. Chỉ còn cách đu dây lao xuống, nhưng buộc dây vào đá thì không thể thu lại. Vậy phải làm sao? Julian lôi từ ba lô ra một bình xịt khử mùi. Bear thấy thế liền quấn dây quanh bình xịt đó, rồi kẹp chặt vào khe đá. Sau đó hai người bắt đầu men theo dây mà tụt xuống. Cộng lại hơn 200 cân sức nặng khiến chiếc bình bắt đầu biến dạng. Nó hẳn đang tự hỏi mình đã làm sai điều gì. Một cơ thể bé nhỏ lại phải gánh sức ép khổng lồ như vậy. Đến được đáy vực rồi, Bear bỗng căng thẳng, vội kéo Julian nằm rạp xuống đất. Thì ra trên vách đá xa xa có hai con báo săn đang âu yếm nhau. Khác với voi, chúng chẳng ăn chay, một khi đã phát hiện con mồi thì quyết không bỏ cuộc, nên biết cúi đầu khi cần thiết. Hai kẻ này không thể trêu, chỉ có cách lùi nhanh. Sau một hồi bò lăn lộn, hai người cuối cùng cũng thoát hiểm. Ai ngờ trước mặt lại xuất hiện một con rắn chắn đường. Giờ thì trước có rắn, sau có báo, không trêu nổi báo thì chỉ còn cách bắt nạt rắn thôi. Đến lúc Bear trổ tài rồi. Trong đầu anh chắc vang lên câu nói này: nguyên liệu thượng hạng thường chỉ cần cách chế biến đơn giản nhất. Nhưng Julian thì hoảng loạn múa may tay chân, nhảy vọt ra xa 2 mét như con khỉ, đến từng sợi tóc cũng phản kháng. Trong khi Bear vẫn dùng cành cây chọc ghẹo con rắn, nhìn là biết con rắn này chưa từng lên mạng, bị Bear bắt rồi mà vẫn ung dung. Julian thì sốt ruột thay cho nó, cầu xin Bear tha cho sinh mạng nhỏ bé này. Nhưng Bear đã thèm đến chảy nước dãi. Sau một hồi thương lượng, Bear cuối cùng cũng bỏ qua con rắn. Kiếp trước nó chắc cứu cả vũ trụ, nên kiếp này mới thoát nạn. Sau đó Bear và Julian tìm được một hang đá bên bờ suối, chuẩn bị dựng trại qua đêm. Để xua thú dữ, họ phải đốt lửa trại. Có lửa rồi, Bear bắt đầu tìm thức ăn. Trong bụi cỏ, anh tìm thấy vài con sâu bướm. Thấy có đồ mặn, Bear liền mừng rỡ. Khi quay lại trại, anh đổ ra chỗ nước phân voi đã thu thập trước đó, rồi thả đám sâu bọ vào, đặt lên đống lửa, sôi ùng ục một lúc. Một bữa tiệc mỹ vị bắt đầu. Bear nếm thử đầu tiên, xong, lửa không chuẩn, sâu bị nấu hơi già. Julian cũng bắt chước bỏ sâu vào miệng.
lập tức là một ngụm nước canh đặc sệt, cảm giác chua chát đến buốt óc. Trong khi đó, rắn rết, chuột bọ và cả dã thú có thể xuất hiện bất cứ lúc nào, khiến anh ngủ không yên. Sáng sớm, Julian súc miệng bằng nước suối, nhưng mùi hôi vẫn còn vương trong miệng. Hôm nay hành trình của họ sẽ vô cùng gian nan. Trước tiên phải lội qua con suối, nhưng vì dòng rêu ẩm ướt, nên đi lại trơn trượt vô cùng, mỗi bước đều phải thận trọng. Nếu trượt ngã vào tảng đá cứng, sẽ rất khó đứng dậy. Men theo thác nước nhỏ đi được nửa đường, phía trước lại bị vách đá chặn ngang, vì vậy họ buộc phải chui qua khe hẹp. Lúc này, Julian tận dụng thân hình mềm dẻo của vũ công, nhanh chóng chui qua. Còn Bear thì suýt mắc kẹt, bị vách đá kẹp chặt, vật lộn cực khổ. Cuối cùng Bear cũng chui qua được, băng qua suối, họ đến chân một vách núi. Vách đá dựng đứng và rất trơn nhẵn, không có chỗ đặt chân chắc chắn, xem ra leo tự do thì bất khả thi. May mắn là Bear đã chuẩn bị sẵn, anh đã đặt thang dây trước trên vách đá, nhưng vì thang dây quá mềm, muốn leo lên phải có đủ sức mạnh và giữ thăng bằng. Bear dựa vào kinh nghiệm dày dạn, nhanh chóng trèo lên. Theo sau, Julian cũng không hề kém, cậu dựa vào lòng dũng cảm và khả năng phối hợp cơ thể tuyệt vời, vững vàng leo lên. Dù bên dưới là vách núi treo leo, cũng không hề có ý định lùi bước. Cuối cùng Julian đã thuận lợi leo lên đỉnh núi. Tiếp theo, họ phải tìm chiếc trực thăng đến đón. Khi nhìn thấy trực thăng, Julian liền bắn pháo tín hiệu, nhưng sao có thể kết thúc đơn giản vậy được? Bear nói phải tìm chút niềm vui. Tôi thấy chắc là do chưa được ăn thịt rắn nên trả thù cậu ấy. Trực thăng thả xuống một sợi dây, họ buộc dây quanh người, rồi máy bay nhấc bổng lên. Cả hai rời khỏi thảo nguyên. Lúc này, muông thú trên đồng cỏ đều reo mừng, ăn mừng vì Bear đã đi rồi, chúng cuối cùng cũng được an toàn. Ồ, xem thử người này là ai? Ngôi sao Hollywood, John Cheadle. Anh từng nhờ vai War Machine và Avenger mà chiếm được vô số tình cảm của khán giả. Vậy thì hôm nay, vị siêu anh hùng này cùng Bear vào hoang dã sẽ tạo nên những khoảnh khắc thế nào đây? Lần này John cuối cùng cũng hỏi ra điều mà tôi luôn muốn hỏi, tại sao Bear lại làm những việc này? Tại sao phải ăn những thứ đó? Yên ổn đi làm như tôi chẳng phải tốt hơn sao? Lúc này Bear đang ngồi trực thăng từ từ đáp xuống. Ai cũng biết rằng trong show Man vs Wild chưa bao giờ dùng trực thăng cho khách mời. Bear không nói nhiều, liền buộc dây an toàn cho John, rồi treo lơ lửng dưới trực thăng bay đến điểm xuất phát và thả thẳng cả hai xuống hồ nước lạnh lẽo, nước ngập đến đầu gối. Sau khi lội lên bờ, Bear lấy ra bình xịt chống gấu, còn nói rằng ở đây họ không phải là kẻ đứng đầu chuỗi thức ăn. John nghe xong mặt đầy dấu hỏi. Dù sao thì trong nơi hoang vắng này cũng chẳng có siêu anh hùng nào đến cứu cả. Đi chưa được bao lâu, hai người phát hiện một cặp gạc hươu. Theo nguyên tắc tận dụng mọi thứ, Bear liền nhét nó vào ba lô của John, rồi chẳng bao lâu họ lại thấy dấu chân gấu. Điều này có nghĩa là họ đã bước vào lãnh địa của gấu chúa, nên phải hết sức cẩn thận. Phía trước bị một thác nước chắn đường, cao tận 50 mét. Nhưng đã là Bear Grylls thì luôn nghĩ ra cách. Anh dùng gạc hươu buộc dây thừng, rồi ném sang phía bên kia, như vậy có ngay một sợi cáp để vượt thác. Lúc này trên mặt John hiện rõ 4 chữ: không thể tin nổi. Nhưng hôm nay không có áo giáp sắt, chỉ có thể liều mạng với anh ta. Sau lần thử đầu tiên thất bại, lần 2 John nhanh chóng điều chỉnh tư thế. Anh cược bằng danh dự người sắt, rồi ném mạnh một cái. Thành công, gạc hươu mắc chặt vào khe đá. Tiếp theo, Bear buộc đầu kia của dây vào gốc cây. Đường cáp trượt đã hoàn thành, nhưng John vẫn còn nghi ngờ cái gạc hươu, nên để Bear đi trước để thử độ chắc chắn. Thấy Bear qua được an toàn, John chỉ còn cách cắn răng đi theo. Khi trượt đến giữa, cả người lơ lửng trên không, chỉ còn trông cậy vào sức tay để tiến lên. Nhưng sự thật lại chứng minh phán đoán của Bear là đúng. Cuối cùng John cũng qua được bên kia thác an toàn. Bear và John phát hiện xác một con lợn rừng nằm trong vũng nước. Gần đây giá thịt lợn tăng chóng mặt, không ngờ lại thấy thịt lợn trong rừng sâu. Bear tất nhiên không bỏ qua, anh nắm tai lợn kéo nó lên. Nhưng xác đã bốc mùi. Tuy vậy anh vẫn không cam lòng, bảo John dùng dao rạch bụng lợn ra. Khi ruột gan trào ra khắp nơi thì đúng là không thể ăn được, thật đáng tiếc. John nói, nếu anh ta còn tìm được cái xác nào khác để rạch ra ăn thử, tôi nghĩ mình không thể đấu lại được anh ta. Có lẽ chúng ta sẽ biết thôi. May mà họ lại tìm thấy một cái tổ chim, nhưng cả hai đều không có hứng leo cây tay không, đành phải nghĩ cách khác. Lúc này Bear chợt lóe ý tưởng, nhét vài hòn đá vào trong tất, rồi buộc dây làm quả chùy, chỉ cần quăng qua cành cây phía trên là có thể kéo John leo lên. Chuẩn bị xong, họ bắt đầu trèo lên tổ chim lấy trứng. Thật sự có 3 quả trứng chim, xem ra bữa tối cuối cùng cũng có hy vọng. John thở phào nhẹ nhõm. Trời sắp tối, phải tìm chỗ dựng trại. Chỗ đất bằng này khá ổn. Họ kéo tấm bạt ra, dùng dây buộc 4 góc vào cây. Một chiếc lều đơn giản, thoáng gió 360 độ đã xong. Giờ thì chuẩn bị bữa tối. Nhưng sau một ngày vất vả, cả hai đều muốn ăn thịt. Vậy là họ bắt đầu đào đất tìm Jun. Thao tác này đúng là kỳ quái. Trên 2 quả trứng lòng đào ngon lành không được sao? Hà cớ gì phải thêm Jun đất? Tiếp đó, Bear bắt đầu thể hiện tài nấu ăn siêu cấp. Anh đập mạnh cả 3 quả trứng vào nồi,
rồi dùng gậy gỗ khuấy nát. Giờ thì tôi đã hiểu tại sao Bear thích ăn đồ sống. Có lẽ vì anh ta chẳng biết nấu, nhưng Bear lại giải thích rằng trứng có thể chưa sạch. Điều này làm tôi thấy tủi thân cho bao vỏ trứng mình bỏ đi không gia vị, thì món ăn chẳng có linh hồn. Vậy là Bear nghĩ ngay đến bình xịt chống gấu, vì trong đó toàn là bột ớt. Họ đặt nồi cách đó 2 mét, rồi xịt thẳng vào. Thế là món trứng rán giun vị ớt cay đã hoàn thành. Cả hai dùng cành cây làm đũa, mỗi người một miếng, ngon tuyệt. Đêm buông xuống, trong rừng liên tục vang lên tiếng thú hoang, khiến John cảm thấy sợ hãi. Anh cầm cành cây vót nhọn, cảnh giác phòng thủ. Nguyên tắc sinh tồn của anh là gặp nguy hiểm, chỉ cần chạy nhanh hơn Bear là được, khiến Bear chỉ biết cạn lời. Sáng hôm sau khi uống một tách trà núi mây, họ liền xuất phát xuống núi. Lúc này, trước mặt Bear và John xuất hiện một vách núi dựng đứng. Điểm rút lui lại nằm ngay trên cây cầu sắt phía dưới. Vách núi này trở thành chướng ngại cuối cùng. Giờ chỉ còn cách duy nhất là tụt thẳng xuống. Nhìn vách núi sâu không thấy đáy, Đường sợ đến mức lắp bắp, thậm chí còn nói thẳng muốn dừng quay ngay lập tức. Còn trách ekip chương trình không có giới hạn, nhưng anh em đây là siêu anh hùng Marvel mà, dù có nghiến răng cũng phải hoàn thành thử thách cuối cùng. Vì vậy anh tìm một cái cây lớn để cố định dây thừng. Theo thông lệ, Bear vẫn là người xuống trước. Bí quyết tụt núi là tay phải giữ dây, tay trái phụ trách phanh, luôn phải kiểm soát trọng tâm cơ thể, hai chân phải tách ra, sau đó men theo vách núi mà đi xuống. Dây thừng phát ra tiếng ma sát chói tai, Bear nhanh chóng tụt xuống đến đáy. Lúc này John vẫn còn do dự, nhưng đã đến đây rồi, chẳng lẽ lại bỏ cuộc. Cuối cùng anh cũng lấy hết can đảm để trượt xuống. Vách đá nhẵn bóng, hoàn toàn không có chỗ đặt chân, chỉ có thể dựa vào sức tay và dây thừng để từ từ tụt xuống. Cuối cùng dưới sự cổ vũ của Bear, anh đã an toàn đáp. Hành trình cuối cùng cũng bước vào giai đoạn kết thúc. Họ băng qua khu rừng, đến dưới một cây cầu sắt lớn, mà điểm rút lui lại ở trên cầu. Họ phải dùng dây và thang dây để leo lên cầu lần nữa. Bear một lần nữa thể hiện kỹ năng vượt trội. Nhưng đối với John mà nói, khung sắt dỉ sét vừa khó bám vừa khó trèo, thêm vào đó hình dạng lại không đều, chỉ có thể thò mũi chân vào. Điểm đặt lực vô cùng hạn chế, đến đoạn thang dây mới là phần khó nhất. Vì thang dây vừa mềm, vừa khó kiểm soát, lại bị khung cầu cản trở. Toàn thân John căng hết từng sợi cơ, lúc này cơ bắp phát triển của anh phát huy tác dụng. Rất nhanh, Đường cũng leo lên được cây cầu. Khi cả hai ngồi lên xe đẩy đường ray, hành trình 2 ngày cuối cùng cũng kết thúc. Tin rằng sau chuyến phiêu lưu này, John chắc chắn sẽ không muốn ăn trứng chiên hay thịt lợn. Bạn có biết trong hoang dã làm sao tận dụng điện thoại để sinh tồn không? Cô gái lập tức sững sờ, nhìn Bear đập nát chiếc điện thoại của mình, rồi móc pin lithium ra, bỏ vào đống củi. Khi pin bị chọc thủng, đống củi ngay lập tức bốc lên làn khói dày đặc. Dưới lớp đá vụn trên bãi biển có côn trùng. Cô ta dùng dao nhỏ lật mấy hòn đá, rồi cho đám côn trùng vào túi. Chẳng mấy chốc đã có ngay một túi đầy protein tự nhiên. Đúng lúc này, Bear ngầu lòi ngồi trực thăng đáp xuống từ trên trời. Lần này họ không làm trò bay lượn, mà đưa Vanessa thẳng đến điểm xuất phát. Dưới đất toàn là tảng đá lớn, trực thăng hoàn toàn không thể hạ cánh. Họ phải thả Vanessa xuống mặt đất. Sau khi chạm đất, họ phải đi bộ 10 km về phía nam, dọc đường toàn khe hẹp và những tảng đá khổng lồ, gặp chỗ không thể tự leo qua. Bear liền mang dây thừng đi trước mở đường, còn Vanessa thì nhờ Bear kéo mà từ từ leo lên. Đôi khi cuộc đời là những thăng trầm, vừa khó khăn lắm mới leo lên thì lại phải men theo vách đá trượt xuống. Vanessa nhìn độ cao của vách đá, nói chuyện mà giọng run rẩy. Bear tìm được trên vách đá một chỗ có mấu nhỏ rất yếu, làm điểm tựa cho dây thừng. Để an toàn hơn, Bear phải ở lại trên đó giữ cho dây không tuột, còn Vanessa thì phải làm vật thí nghiệm xuống trước. Dây sắp thả hết rồi, mà Vanessa vẫn còn cách mặt đất vài mét. Do vách đá lồi ra, cô mất chỗ đặt chân, đành treo lơ lửng giữa không trung. Khi Bear thả nốt đoạn dây cuối cùng, Vanessa cuối cùng cũng chạm đất an toàn, đúng là may mắn vô cùng. Sau đó Bear cũng nhẹ nhàng đáp xuống. Lúc này Bear phát hiện một sinh vật nhỏ bé đáng yêu, không biết kiếp trước nó đã tạo nghiệt gì, giữa nơi núi non hoang vu rộng lớn thế mà lại xui xẻo chạm mặt Bear. Bi từ từ tiến lại gần rồi trực tiếp tóm lấy, tiếp theo là mổ bụng xẻ thịt. Xem ra món khai vị tối nay đã có rồi. Vanessa lấy ra những con côn trùng bắt được ở bên hồ lúc trước, định bổ sung thêm năng lượng. Bear trực tiếp chọn con hoạt bát nhất, rồi cho thẳng vào miệng, cắn một miếng, vừa ngon vừa mọng nước, tràn đầy hạnh phúc. Nhưng Vanessa thì không hề thoải mái như vậy, cô phải tranh thủ lúc côn trùng không động đậy, nhanh chóng ném vào miệng, rồi tu ngay một ngụm nước để nuốt trôi. Đến cả con côn trùng cũng choáng váng. Bổ sung năng lượng xong, họ tiếp tục men theo khe đá mà đi. Đột nhiên Bear kéo Vanessa về phía sau, thì ra phía trước bất ngờ xuất hiện một con rắn đuôi chuông. Dù là rắn độc thế nào đi nữa, thì trong mắt Bear nó vẫn chỉ là thức ăn. Vừa bắt được thằn lằn xong, giờ lại gặp thêm rắn đuôi chuông. Bữa tối hôm nay quả là quá sang chảnh. Bear dùng cành cây khóa cổ con rắn đuôi chuông, rồi để Vanessa dùng dao chặt phăng phần đầu. Nọc độc đều nằm ở phần đầu nên phải chôn phần đầu đi.
Tiếp đó Be biểu diễn màn lột da rắn bằng tay trần, theo dọc cơ thể mà xé rách lớp da, một mạch gọn gàng. Lúc này thân rắn vẫn còn đang quẫy động, Vanessa sợ hãi đến cứng đờ cả người, tóc tết cũng gần như dựng đứng lên. Cất giữ thịt rắn xong, họ chuẩn bị tìm chỗ dựng trại. Bên dưới vách đá họ tìm được một chỗ khá phù hợp, tiếp đó chuẩn bị nhóm lửa. Nhưng trước khi làm vậy, Be bảo Vanessa đi tìm vài hòn đá, thực ra là để làm nóng. Buổi tối có thể chôn đá nóng dưới cát, rồi nằm lên trên để giữ ấm. Nhưng khi Vanessa lật một tảng đá lên thì nếu bị loài này đâm trúng thì không đùa được đâu. Bi liền nhanh chóng dùng đá đập chết nó. Tiếp theo mới bắt đầu cuộc sống, Be bảo Vanessa lấy điện thoại ra, trực tiếp đập vỡ trên đá, rồi lấy pin lithium bên trong ra, chỉ cần chọc thủng viên pin, oxy gặp ion lithium sẽ phản ứng, tạo ra lửa và nhiệt lượng. Nhưng cơ hội chỉ có một lần, thất bại là mất cả chiếc điện thoại. Khi pin bị thủng, đống củi lập tức bốc lên làn khói dày đặc, rồi ngọn lửa bùng lên. Không biết bình thường Be đã đập nát bao nhiêu điện thoại mới rút ra được kinh nghiệm hôm nay. Chỉ thấy Be cắt thịt rắn thành từng khúc, rồi cho vào nồi đun một lát. Khi nước trong nồi sôi lên, món rắn luộc coi như đã xong. Be nhìn miếng thịt trong tay liền nhét ngay vào miệng. Vanessa bên cạnh thì ngây người. Cuối cùng anh ta còn không quên gặm giòn rụm mấy khúc xương. Thưởng thức xong thì cũng đến lúc nghỉ ngơi. Ban đêm ở Nevada nhiệt độ rất thấp, mấy hòn đá được làm nóng lúc nãy phát huy tác dụng. Nhớ lại con bọ cạp ban ngày, Vanessa sợ hãi rụt đầu vào trong túi ngủ. Thu dọn xong đồ đạc, họ bắt đầu hành trình ngày hôm nay, băng qua vùng núi đá chật hẹp. Cả hai tới sườn núi cát sỏi mềm. Đi ở đây chẳng khác nào bước trên mặt trăng, chớp mắt lại biến thành đồi đá lởm chởm. Bi tìm thấy một ngọn núi lửa nhỏ còn hoạt động, bên trong vẫn phả ra luồng khí nóng. Cả hai không nói nhiều mà ngồi phịch xuống, bắt đầu tán gẫu chuyện đời. Có lẽ do núi lửa quá nóng mông, Bi mới nhớ ra phải tiếp tục lên đường. Khi đi qua một vùng đá vụn, họ bước đi rất cẩn thận, vì ở đây đá cực kỳ rời rạc, bất kỳ tiếng động nào cũng có thể kích hoạt sạt lở diện rộng. Đột nhiên phía trước đá lăn xuống liên tiếp, tình hình vô cùng nguy hiểm. Lúc này quan trọng nhất vẫn là giữ mạng. Be và Vanessa lập tức thay đổi lộ trình. Khi đến được đỉnh núi, trước mắt họ là sườn dốc cao 300 m. Điểm rút lui lại nằm ngay phía dưới, muốn nhanh chóng xuống tới nơi. Be quyết định dẫn Vanessa chạy xuống dưới, nhưng với độ dốc hơn 45 độ này, một khi bắt đầu thì không thể phanh lại. Cách duy nhất là dồn trọng tâm ra sau, rồi lao nhanh theo gió mà chạy. Tiếp theo, cả hai bắt đầu xuất phát. Be và Vanessa lao nhanh xuống núi. Cả hai như được tiếp thêm máu lửa, hoàn toàn không thể dừng lại, cuối cùng cũng phóng tới chân núi. Chiếc trực thăng cũng vừa tới nơi, chưa kịp thở lấy hơi, họ đã vội leo lên trực thăng, kết thúc chuyến hành trình hôm nay. Không biết Be có bồi thường cho Vanessa một cái điện thoại không? Ôi trời, nhìn xem đây là ai? Ngôi sao hành động Hollywood, Michelle. Cô từng nổi tiếng nhờ loạt phim Resident Evil và Fast và Furious cùng nhiều tác phẩm khác, gặt hái hàng trăm triệu đô doanh thu phòng vé. Vậy một nữ cường như thế này khi đồng hành cùng Be sẽ tạo ra những khoảnh khắc bùng nổ ra sao? Lần này Michelle cùng Be chinh phục địa điểm là sa mạc đỏ Nevada. Nơi đây có những vách đá như mê cung và sức nóng thiêu đốt. Trước khi xuất phát, Michelle còn nói với cameraman rằng cô vừa phấn khích vừa hồi hộp. Trong khi đó Be cưỡi một chiếc tàu lượn có động cơ đáp từ trên trời, rồi không hỏi han gì, trực tiếp buộc dù vào người Michelle. Thậm chí còn kéo cô lên máy bay. Lúc này Michelle đã trở thành nữ minh tinh duy nhất tự nhảy dù. Chẳng mấy chốc máy bay tới điểm nhảy. Michelle dường như vẫn còn đang suy nghĩ gì đó. Be không nói nhiều, thẳng tay đẩy cô ra khỏi máy bay. Đây mới chính là tốc độ và cuồng nộ ngoài đời thực. Ngay sau đó, Be cũng nhào lộn rồi nhảy theo. Bầu trời xanh và đất liền thu vào tầm mắt. Sau vài thao tác điều khiển, Be đã hạ cánh, còn Michelle vẫn đang lơ lửng trên trời. Rồi một tiếng hét thất thanh vang lên, Be lập tức dùng bộ đàm gọi. Nhưng phía bên kia chẳng thấy ai trả lời, anh ấy vội vàng chạy về phía Michelle. May mà người vẫn an toàn, Michelle chỉ bị treo lơ lửng trên vách đá. Thật đáng thương và bất lực. Sau khi được cứu, cô còn đùa rằng vẫn còn cách một chút nữa mới gọi là hạ cánh hoàn hảo. Lần này Michelle xem như đã chơi tới bến, thậm chí còn khoe mình rất lợi hại. Có gì cứ việc thử sức. Tiếp đó cả hai bắt đầu lên đường. Đi chưa được bao xa, họ phát hiện toàn là đá đỏ và sa mạc. Trước mặt còn bị chắn bởi một vách núi dựng đứng ở độ cao lớn. Giờ cách duy nhất để tiến lên là phải đu dây từ trên đỉnh xuống. Be dùng dây buộc Michelle và mình lại với nhau. Rồi Michelle đi trước, từ từ leo xuống. Be ở phía sau giữ dây và bảo vệ cô. Sau khi xuống được vách đá đầu tiên, thì phía dưới lại là một vách núi cao hơn, để đo xem nó cao bao nhiêu. Họ dùng cách đơn giản nhất, ném đá. Hòn đá rơi xuống với tốc độ 30 m trên giây. Khi Michelle đếm đến 5, thì đá mới chạm đất. Điều đó chứng tỏ vách núi cao 150 m. Michelle hoảng sợ lùi lại liên tục. Be thì tìm được một khe đá, rồi buộc dây cố định vào đó. Tiếp theo là màn đu dây xuống. Với Be thì chuyện này dễ như trở bàn tay.
chỉ vài giây anh đã xuống đến chân núi. Nhưng đến lượt Misen thì lại căng thẳng hơn nhiều. Cô hét loạn như cái máy điện báo. Nhưng dưới sự hướng dẫn của Be, cô nhanh chóng nắm được kỹ thuật, không lâu sau đã xuống đất thành công. Quả đúng là nữ cường danh bất hư truyền. Chưa kịp nghỉ ngơi, Be đã dẫn cô tới một vách dựng đứng cao 90 độ. Họ phải từ dưới leo ngược qua khe đá mà lên. Lúc này Misen còn tưởng Be đang đùa. Nhưng khi thấy Be không hề có ý thoái lui, cô đành phải lấy dây ra chuẩn bị leo, ném vào khe đá trên đỉnh vách núi. Sau đó Be liền leo lên trước làm mẫu. Đến lượt Misen thì lại bị kẹt cứng trong khe đá. Phải nói rằng dáng người quá chuẩn đôi khi cũng không hẳn là chuyện tốt. Dưới sức kéo của Be, cuối cùng cô cũng leo lên được. Lúc này thể lực của cả hai đã tiêu hao quá nhiều. Be quyết định cho Misen bổ sung chút năng lượng, và con Jerry nhỏ kia trở thành mục tiêu. Leo, chuột thì trông dễ thương thật. Sau đó hai người tìm thấy một bức tường đá tự nhiên, định dùng làm nơi cắm trại tối nay. Be trước tiên dùng chiếc dù làm cho Misen một chiếc võng đầy phong vị hoang dã. Phải nói rằng Be rất biết cách làm con gái vui. Nhìn nụ cười của Misen là đủ biết cô ấy vui thế nào. Tiếp theo là chuẩn bị bữa tối. Be cũng muốn cho Misen một bữa ăn giàu dinh dưỡng. Thế là anh ta lột ra con Jerry nhỏ, lấy bỏ nội tạng, chuẩn bị nấu một nồi canh bổ dưỡng. Nhưng trong ấm nước dường như không đủ nước. Vậy phải làm sao? Ngay sau đây mời xem màn trình diễn của Be. Anh ta quyết định cho nồi canh thêm một hương vị khác lạ. Dùng nước đặc biệt nấu Jerry. Misen lập tức ôm đầu kinh hãi, thốt lên rằng người đàn ông này đúng là định nghĩa của kẻ điên. Nhưng nếu không muốn uống thứ Be nấu thì chỉ có thể tự xoay sở. Misen đành cầm cốc đi ra phía sau tảng đá. Không lâu sau, cô mang về một cốc nước nóng hổi. Be vốn thích cái vị này, còn hít hà con Jerry nhỏ sau khi được xử lý đặc biệt, thật sự khó mà tả nổi. Be nếm một miếng, thật kinh tởm, không thể tin nổi anh lại làm vậy. Sau đó lại đưa cho Misen nếm. Misen thì mặt mày méo sệch, gần như muốn lôi cả da phả của Be ra mà hỏi tội. Một hồi sau, nhìn dáng vẻ Be vẫn còn thòm thèm, Misen lại miễn cưỡng nếm thêm một chút, còn nói rằng mùi vị này rất giống thịt gà. Sau đó Be lại bưng bát canh đặc chế, uống từng ngụm lớn. Misen kêu trời vì quá chướng mắt, nhưng Be thì cho rằng đồ ngon thì nhất định phải chia sẻ với bạn bè. Misen vừa nếm một ngụm, liền hét thảm một tiếng, suýt nữa thì qua đời tại chỗ. Có lẽ vì ban ngày uống quá nhiều canh, đêm đến Be cũng bị mùi vị kinh khủng đó làm cho khó chịu đến mức không ngủ nổi. Ngày hôm sau mặt trời lên, Misen vẫn không muốn dậy. Be bèn hái ít ngọn ma hoàng cho cô tỉnh táo. Ngay khi nếm thử, Misen kêu ôi trời, thứ này còn mạnh hơn cả canh đặc chế hôm qua. Sau đó hai người tiếp tục lên đường. Những ngọn núi gập ghềnh đối với Misen giờ chẳng còn khó khăn. Thế là Be chọn ra điểm thoát hiểm khó nhất. Bạn xem, chính là ngọn núi đá cao hơn 100 mét trước mặt này. Không phải đang quay phim, không có kỹ xảo, không có diễn viên đóng thế, chỉ có 2 sợi dây thả từ đỉnh núi xuống. Muốn leo lên đến đỉnh là việc vô cùng gian nan. Dưới sự cổ vũ không ngừng của Be, cuối cùng họ cũng trèo lên được đỉnh núi. Sau đó, Be chỉ vào 2 chiếc mô tô địa hình ở phía xa, nói rằng đây chính là phương tiện để họ rời khỏi nơi này. Lần này, tinh thần không hề sợ hãi của Misen cũng khiến Be cảm động. Có lẽ chính sự gan dạ dám liều và thái độ chân thành, không giả tạo ấy đã khiến cô được nhiều người yêu mến đến vậy. Và chuyến phiêu lưu lần này cũng khép lại hoàn hảo.